Khi mà xem thời sự thấy cuộc đối đầu giữa Iran và Ả Rập Xê Út thì chúng ta thường thấy là họ cắt đứt quan hệ ngoại giao với nhau hay là mượn tay thế lực thứ ba để mà tiến hành chiến sự với nhau. Vì sao Iran và Ả Rập Xê Út lại kình địch nhau? Khi nhìn vào bản đồ Trung Đông, bạn sẽ thấy một sự tương phản địa lý cực kỳ rõ nét giữa hai đối thủ này. Iran thì có diện tích khoảng 1,65 triệu km vuông và diện tích này thì xếp khoảng thứ 17 ở trên thế giới. Nhưng con số diện tích đó chưa nói lên hết cái sự khó chịu của địa hình Iran. Hầu như toàn bộ lãnh thổ nước này là một cao nguyên bị bao vây bởi những dãy núi khổng lồ. Dãy Zagros ở phía tây và dãy Anbos ở phía bắc không khác gì những bức tường thành tự nhiên, cao từ 3.000 cho đến 5.000 mét. Điều này tạo cho Iran một chiều sâu chiến lược khủng khiếp. Việc tấn công quân sự vào nội địa Iran bằng đường bộ gần như là một nhiệm vụ bất khả thi đối với bất kỳ cường quốc nào. Chính địa hình giống như một pháo đài này đã rèn luyện cho người Iran một tâm thế tự chủ, có phần hơi cô lập nhưng cực kỳ kiên cường. Ngược lại hoàn toàn, Ả Rập Xê Út sở hữu diện tích lớn hơn, khoảng 2,15 triệu km vuông, nhưng mà cấu trúc địa hình lại là một vùng sa mạc rộng lớn và tương đối bằng phẳng. Điểm yếu và cũng là điểm mạnh của họ nằm ở hai mặt biển, Vịnh Ba Tư và Biển Đỏ. Vịnh Ba Tư thì nằm ở phía đông và Biển Đỏ thì nằm ở phía tây. Nếu địa hình của Iran là để phòng ngự thì địa hình của Ả Rập Xê Út là để giao thương. Ả Rập Xê Út nằm ngay trên trục hàng hải quan trọng bậc nhất trên thế giới, nối liền châu Âu thông qua kênh đào Suez xuống Ấn Độ Dương. Tuy nhiên, sự bằng phẳng này khiến họ luôn cảm thấy bất an về mặt an ninh. Họ không có những dãy núi bảo vệ. Vì vậy, họ buộc phải bù đắp bằng cách đầu tư vào những hệ thống phòng không đắt đỏ và các liên minh quân sự với những cường quốc bên ngoài để bảo vệ các cơ sở dầu mỏ nằm rải rác trên sa mạc. Và chúng ta không thể không bỏ qua điểm kết nối giữa Iran và Ả Rập Xê Út, đó là eo biển Hormuz. Iran nắm giữ lợi thế địa lý tuyệt đối tại đây với những hòn đảo chiến lược và bờ biển kéo dài. Trong khi đó, Ả Rập Xê Út luôn phải tìm cách xây dựng những đường ống dẫn dầu băng qua sa mạc sang Biển Đỏ để giảm bớt sự phụ thuộc vào yết hầu mà Iran nắm giữ. Nhưng đó chưa phải là nguyên nhân chính khiến cho hai quốc gia này đối đầu. Hãy cùng có thêm một phép so sánh nữa, so sánh về con người và dân số. Sang khía cạnh dân số, chúng ta sẽ thấy một khoảng cách rất lớn về nguồn lực con người. Đến năm 2026, dân số Iran đã tiệm cận con số 90 triệu người. Đây là một con số khổng lồ với một quốc gia Trung Đông. Điều quan trọng không chỉ là số lượng mà là chất lượng của nguồn nhân lực. Tỷ lệ biết chữ ở Iran đạt trên 90% và họ có một trong những tỷ lệ kỹ sư trên đầu người cao nhất ở trên hành tinh. Dù nền kinh tế bị cấm vận, nhưng đội ngũ trí thức nội địa này chính là xương sống giúp Iran duy trì những chương trình hạt nhân, tên lửa và vệ tinh. Trong khi đó, Ả Rập Xê Út thì có dân số khiêm tốn hơn, chỉ khoảng 37 triệu người. Nhưng có một chi tiết cực kỳ quan trọng, khoảng 35 cho đến 40% trong số đó là những người nước ngoài cư trú đến đây để làm việc. Điều đó có nghĩa là lực lượng lao động bản địa của họ mỏng hơn Iran rất nhiều. Tuy nhiên, Ả Rập Xê Út lại có một cơ cấu dân số cực kỳ trẻ, với hơn 60% dân số dưới 30 tuổi. Đây chính là động lực nhưng cũng là áp lực nghẹt thở cho các nhà lãnh đạo tại Ả Rập Xê Út. Bởi vì nếu không tạo ra đủ việc làm thông qua các kế hoạch tầm nhìn dài hạn, lực lượng trẻ này có thể trở thành mồi lửa cho những bất ổn xã hội. Chính sự khác biệt này đã tạo nên hai chiến lược đối lập. Iran dùng con người để xây dựng sức mạnh nội sinh, còn Ả Rập Xê Út thì dùng tiền để thuê chất xám toàn cầu nhằm hiện đại hóa đất nước một cách thần tốc. Và có một điểm thú vị khi nhìn vào hai quốc gia này. Iran là quốc gia dân tộc với người Ba Tư chiếm khoảng 60%, còn những dân tộc khác họ được kết nối bởi một bản sắc văn hóa Ba Tư cực kỳ mãnh liệt. Ả Rập Xê Út thì thuần nhất hơn về mặt sắc tộc. Phần lớn dân số của họ là người Ả Rập, nhưng lại bị chi phối bởi những cấu trúc bộ tộc, bộ lạc lâu đời. Thế nên Ả Rập Xê Út phải nỗ lực rất lớn để chuyển đổi từ lòng trung thành bộ tộc sang lòng trung thành quốc gia. Sự đối đầu giữa một dân tộc Ba Tư giàu truyền thống đế chế và một dân tộc Ả Rập đang trên đà hiện đại hóa mạnh mẽ đã tạo ra một sự va chạm mạnh về niềm tự hào dân tộc không thể hòa giải được trong một sớm một chiều. Và trong tất cả những yếu tố kể trên thì tôn giáo chính là thứ đã đưa họ đến trạng thái đối nghịch. Tôn giáo chính là mồi lửa khiến mối thù này thêm phần gay gắt và khó thỏa hiệp. Tại Ả Rập Xê Út, tôn giáo không chỉ là niềm tin, nó là nền tảng của tính chính danh. Nhà nước Saudi được xây dựng trên một liên minh lịch sử giữa gia tộc Al Saudi và những người theo tư tưởng của một nhánh bảo thủ dòng Hồi giáo Sunni. Quốc vương Ả Rập Xê Út mang tước hiệu là người bảo vệ hai thánh địa. Đây là một danh xưng mang lại tinh thần tuyệt đối với gần 2 tỷ tín đồ Hồi giáo trên toàn cầu. Hai thánh địa ở đây là hai thánh địa Hồi giáo, Mecca và Medina. Khi bạn nắm giữ Mecca, bạn nắm giữ trái tim của thế giới Hồi giáo.
Bất kỳ một sự thách thức nào từ phía Iran đều bị Ả Rập Xê Út coi như là một sự phạm thượng và đe dọa trực tiếp đến sự tồn vong của vương triều. Ở bên kia, Iran đã thực hiện một bước đi vô tiền khoáng hậu sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Họ biến dòng Shia trở thành một hệ thống chính trị toàn diện, gọi là sự lãnh đạo của thần học, và Shia và Sunni thì đối lập nhau. Trong hệ thống này, lãnh đạo tối cao Iran có quyền lực đứng trên mọi nhánh hành pháp và lập pháp. Iran không chỉ coi mình là một quốc gia, họ tự coi mình là trung tâm của cuộc cách mạng Hồi giáo toàn cầu, có nhiệm vụ bảo vệ những người Shia bị áp bức ở mọi nơi, từ Liban, Iraq cho đến tận Yemen hay là Bahrain. Đây chính là điều khiến Ả Rập Xê Út lo sợ nhất. Iran không xuất khẩu hàng hóa, họ xuất khẩu ảnh hưởng của mình. Họ xây dựng mạng lưới nhóm vũ trang có cùng tư tưởng, tạo ra một trục ảnh hưởng xuyên quốc gia mà không cần dùng đến quân đội chính quy. Con số thống kê cho thấy sự chia rẽ này rất sâu sắc. Khoảng 85 đến 90% người Hồi giáo là dòng Sunni và Ả Rập Xê Út nghiễm nhiên là lãnh đạo khối này. Iran thì dẫn dắt khối Shia chiếm phần còn lại. Nhưng đừng để con số 10 đến 15% đánh lừa bạn. Người Shia lại tập trung ở những khu vực có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất trên thế giới, như miền đông của Ả Rập Xê Út hay là miền nam của Iraq. Sự kình địch tôn giáo này thực chất là một cuộc chiến giành quyền kiểm soát tâm hồn của các tín đồ, đồng thời giành quyền kiểm soát những tài nguyên nằm dưới chân họ. Khi Iran lên tiếng bảo vệ người Shia ở Ả Rập Xê Út, thì Ả Rập Xê Út không coi đó là bảo vệ con người, mà coi đó là hành vi kích động và nổi loạn, can thiệp thô bạo vào nội địa để thấy thực lực của họ như thế nào. Đến năm 2026, mặc dù Iran đã tìm cách lách các lệnh trừng phạt, nhưng GDP của họ tính theo giá thực tế vẫn thua xa Ả Rập Xê Út. GDP của Ả Rập Xê Út hiện đã vượt ngưỡng 1.100 tỷ đô, đưa họ vào nhóm G20 và trở thành nền kinh tế lớn ở trong khu vực. Trong khi đó, Iran vẫn duy trì GDP ở mức thấp hơn, nhưng lại có chỉ số theo sức mua tương đương khá ấn tượng. Nó cho thấy khả năng tự cung tự cấp của họ khá ổn. Ả Rập Xê Út tiêu tiền để mua sự ổn định và công nghệ, còn Iran dùng sự thiếu hụt tiền bạc để rèn luyện khả năng thích nghi với chiến tranh bất đối xứng. Về mặt quân sự, sự chênh lệch về con số là cực kỳ chóng mặt. Ngân sách quốc phòng của Ả Rập Xê Út thường xuyên nằm trong top 5 thế giới, có năm lên đến 70 tỷ đô. Họ sở hữu những dàn tiêm kích hiện đại và các hệ thống phòng ngự cũng thuộc loại tiên tiến bậc nhất trên hành tinh. Tuy nhiên, thực tế trên chiến trường nhiều nơi cho thấy vũ khí đắt tiền không phải lúc nào cũng mang lại chiến thắng nhanh chóng. Ngược lại, Iran chỉ chi khoảng 15 đến 20 tỷ đô mỗi năm cho quốc phòng, một phần nhỏ so với đối thủ, nhưng họ lại tập trung cho 3 mũi nhọn: tên lửa đạn đạo, drone và lực lượng đặc nhiệm. Iran hiện sở hữu kho tên lửa lớn bậc nhất tại Trung Đông, có khả năng bắn tới bất kỳ mục tiêu nào của Ả Rập Xê Út. Đây là chiến lược lấy yếu thắng mạnh, khiến đối phương dù giàu có hơn vẫn phải e dè vì cái giá của một cuộc xung đột trực tiếp là quá đắt. Nói cho cùng, thì mọi tranh chấp từ tôn giáo đến lịch sử của hai ông lớn này đều quy về hai thứ cực kỳ thực dụng. Nói nhiều thì nó cũng quy về hai thứ này thôi, đó là cái túi tiền, tức là dầu mỏ, và cái ghế, tức là quyền lực. Họ không nhìn sự phát triển của đối phương như một sự cạnh tranh bình thường, mà coi đó là mối đe dọa trực tiếp đến sự tồn vong của chính mình. Chính tư duy một mất một còn này đã khiến cuộc đua chưa bao giờ có chỗ cho sự khoan nhượng. Đã giành lợi thế, cả hai không ngần ngại tập trung mọi quân bài từ mềm đến cứng. Ả Rập Xê Út có thể tận dụng vị thế anh cả trong ngành năng lượng để điều chỉnh giá dầu, giáng đòn kinh tế chí mạng vào đối thủ, trong khi Iran đáp trả bằng sức mạnh quân sự phi đối xứng như drone và tên lửa để răn đe các hạ tầng tỷ đô của đối phương. Trên bàn cờ quốc tế, họ lôi kéo các cường quốc như Mỹ hay Trung Quốc vào các cuộc chơi để tạo thành thế gọng kìm cô lập lẫn nhau. Mọi lĩnh vực, từ dòng tiền đến ngoại giao, đều bị biến thành vũ khí sắc bén trong cuộc đấu trí không hồi kết này. Hiện tại, dù đôi khi chúng ta thấy họ có những động thái làm hòa hay bắt tay xã giao, nhưng đó thực chất chỉ là những phút nghỉ giữa hiệp để tính toán lại nước đi. Mối quan hệ này vẫn luôn trong tình trạng bằng mặt mà không bằng lòng, đầy rẫy sự nghi kỵ và phòng bị. Trung Đông vì thế vẫn cứ như một ngọn lửa đang âm ỉ, bên ngoài có vẻ lặng lẽ, nhưng bên trong dung nham quyền lực vẫn đang cuộn chảy. Chỉ cần một tia lửa nhỏ cũng đủ để khiến mọi thứ bùng nổ dữ dội hơn bao giờ hết. Bạn thấy đấy, sự kình địch giữa Iran và Ả Rập Xê Út là một mạng lưới phức tạp của những con số và thực tế khách quan. Đó là sự đối đầu giữa một bên là pháo đài núi non, dân số đông, giàu trí thức tự lực, nhưng kinh tế bị bóp nghẹt, với một bên là vương quốc sa mạc bằng phẳng, tiền bạc dồi dào, dân số trẻ và nắm giữ giá trị tâm linh cốt lõi của thế giới Hồi giáo. Khi cả hai đều không thể tiêu diệt lẫn nhau, họ buộc phải rơi vào một trạng thái cân bằng mong manh, nơi mà mỗi bước đi về địa lý, mỗi biến động về dân số hay mỗi lời tuyên bố về tôn giáo đều có thể làm thay đổi cục diện cả một vùng đất đầy biến động này. Bạn nghĩ sao về mối quan hệ này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm theo dõi cho câu chuyện. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.